Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay tôi sẽ cung cấp cho các bạn một tính năng rất mới liên quan đến chiến trường huyền thoại cấp độ 1 ở trong trò chơi game Warpath trong thời gian sắp tới. Và chúng ta hãy cùng xem cái tính năng này nó sẽ giúp cho cái chiến trường huyền thoại cấp độ 1 này thay đổi như thế nào về meta của trò chơi, cục diện ở trên chiến trường và những thứ mà các chủ liên minh sẽ phải chuẩn bị là cái gì, thì hãy cùng xem ở trong video clip này nhé. Và đừng quên cho mình một like, share và subscribe channel. Còn bây giờ cùng tìm hiểu xem nào. Let's go. Rồi, ngày hôm nay ở trong cái máy chủ của mình thì hiện tại đã có mở cuộc chinh phục Vancouver. Và ở trong này mình nhận thấy có một tính năng rất mới mà muốn giới thiệu đến các bạn. Bởi vì tính năng này nó sẽ ảnh hưởng đến cách mà các người chơi ở trên cấp độ huyền thoại 1 khác nhau nha. Rồi, ở trong giao diện chào mừng thì chúng ta sẽ có nhận được thêm một cái thông tin mới nữa. Đó là Expedition Off, dịch ra là lực lượng viễn chinh. Nghe có rất hay đúng không ạ? Lực lượng viễn chinh. Đại khái cái ý tưởng của cái tính năng này đấy là gì? Chúng ta sẽ đi thuê lính đánh thuê. Những thành viên của lực lượng viễn chinh sẽ không phải là những người chơi chính của liên minh này, mà họ sẽ đến từ những máy chủ khác, đến từ những liên minh thuộc các máy chủ khác, nhưng đang tham gia vào cái vòng đấu này. Là các chủ liên minh có thể đứng ra để thuê họ, và họ sẽ là những lực lượng lính đánh thuê cho các bạn ở trên cấp độ 1. Lưu ý là lực lượng viễn chinh này chỉ áp dụng cho chiến trường ở cấp độ Legendary huyền thoại 1 nha. Huyền thoại 2 sẽ không có, và các cấp độ khác cũng sẽ không có, mà chỉ duy nhất dành cho các liên minh đang tham gia vào chiến trường huyền thoại cấp độ 1 thôi. Rồi, thế thì khi bước vào giai đoạn đăng ký ghép đấu, đây là mình đang đăng ký, và sau này hệ thống sẽ khóa cái giai đoạn này và bắt đầu chuẩn bị quá trình ghép đấu. Và sẽ biết được rằng liên minh nào sẽ phải tham gia vào cấp độ huyền thoại 1. Và sau khi đã có danh sách những liên minh thuộc chiến trường huyền thoại 1 thì hệ thống sẽ mở cái giai đoạn cho phép các chủ liên minh lựa chọn thể loại của lực lượng viễn chinh. Ở đây thì chúng ta sẽ có những cái lựa chọn nằm ở góc bên tay phải mà các bạn đang được nhìn thấy ở đây. Rồi, cái đầu tiên các chủ liên minh hoàn toàn có thể lựa chọn cái tính năng này là không có mời bất cứ một thành viên khác trong lực lượng viễn chinh tham gia vào bản đồ cấp độ 4 cùng với mình cả. Thì cái phần thưởng của những liên minh tham gia và lựa chọn vào cái mức độ này thì sẽ được tăng cường lên thêm như thế này. Đó. Rồi, lực lượng tiếp theo là cái mức chỉ số điểm lực chiến của thành viên của cái đội mà tham gia lực lượng viễn chinh ấy, thì nó sẽ phải được yêu cầu là nhỏ hơn 1,4 tỷ. Đấy, và mỗi một người chơi đơn lẻ thì không được vượt quá 900 triệu sức mạnh. Đấy, và số lượng thành viên của lực lượng viễn chinh sẽ là 2 người, tức là mình sẽ được quyền thuê 2 người. Tổng lực chiến không được vượt quá 1,4 tỷ. Đó. Và nếu như chúng ta lựa chọn cái này thì cái liên minh đó, các thành viên trong liên minh sẽ nhận được cái mức hỗ trợ về điểm của con đường anh dũng, rồi điểm các thể loại được nhân với 115%. Đấy, như này. Rồi, tiếp theo là tăng giới hạn power của lực lượng viễn chinh tăng lên là 2,8 tỷ. Và sức mạnh tối đa của một người chơi trong lực lượng đó sẽ không được vượt quá 950 triệu. Và số lượng thành viên sẽ không được vượt quá 4 người. Đó. Rồi, tiếp rồi. Đây này. Cái này là 9,8 tỷ. Tức là một liên minh ở trong chiến trường huyền thoại 1 đang có mức lực chiến tổng là 50 tỷ. Thì khi họ kích hoạt cái tính năng này, họ sẽ có khả năng mời một lực lượng viễn chinh với tổng lực chiến lên đến 9,8 tỷ, nâng mức tổng lực chiến của cả liên minh lên thành 59,8 tỷ chẳng hạn. Và mỗi một người ở trong cái lực lượng viễn chinh đó sẽ không được vượt quá 1 tỷ sức mạnh. Đó. Đồng thời là chúng ta cái lực lượng viễn chinh được mời, tức là số lượng thành viên mà chủ liên minh này có thể mời là không quá 14 người. Đấy. Rồi, mức độ cao nhất sẽ là tối đa tăng cường thêm 14 tỷ sức mạnh nữa, cộng thêm với mỗi một người chơi ở trong lực lượng viễn chinh mà mình mời sẽ có sức mạnh tối đa là 1,1 tỷ.
Đấy, và tối đa thành viên mời được là 20 người. Vì như vậy là nếu như mà chúng ta kích hoạt cái tính năng này thì các cái điểm cỗ máy này, điểm danh tiếng này, rồi điểm của các cái cuộc đua, ví dụ con đường anh Dũng vân vân, nó vẫn chỉ là cái hệ số bình thường thôi. Đó, còn nếu như chúng ta không mời ai cả thì hệ số sẽ là 120%. Đây là dành cho những cái liên minh mà có lượng, có khả năng đánh lớn nhất ở trên bản đồ, thì họ tự tin là khả năng chiến thắng của mình rất cao. Còn đối với những liên minh mà chúng ta cảm thấy là hơi yếu kém ở trong các cái khâu giao tranh hoặc là trong các cuộc combat sắp tới, thì họ có thể chọn cái cuối cùng này, đúng không? Để chúng ta có khả năng là mời được số lượng lực lượng tốt nhất để nhằm đem đến cho chiến trường huyền thoại 1 cái khả năng chiến đấu tuyệt vời hơn. Ok. Rồi, ở đây chúng ta sẽ có thêm những thông tin cơ bản để cho các bạn có thể dễ dàng hình dung về cái tính năng mới này. Thì các bạn có thể cáp cái màn hình này lại, sau đó dịch sau cũng được. Còn nếu không thì những cái thứ mà mình đã mô tả từ đầu đến giờ thì nó cũng đã đưa đến thông tin cho các bạn rồi. Ở đây lưu ý là chỉ dành cho những liên minh mà đang tham gia vào chiến trường huyền thoại 1. Thì những liên minh, chủ liên minh đó có quyền bật cái tính năng này, chọn các lựa chọn như mình vừa giới thiệu hoặc không. Nhưng một khi đã lựa chọn là sẽ không thể thay đổi được. Tức là khi mà các bạn đã chính thức bước vào tranh đoạt, bước vào trận chiến, tức là bước vào ngày đầu tiên ấy, trong chiến trường huyền thoại cấp độ 1 ấy, thì chúng ta sẽ không thể thay đổi được nữa. Lúc đấy các bạn cũng sẽ không mời được nữa. Đó. Đấy. Và cái khi mà cái sự hỗ trợ của các lực lượng viễn chinh được kích hoạt lên thì cái kích thước của phần thưởng nó sẽ giảm đi tùy thuộc vào số lượng mà mình mời. Cái này phần thưởng giảm đi là cái mà mình đã cho các bạn xem ấy, cái chỉ số điểm nhận được của các cái sự kiện đi kèm với các cái chiến trường ở trên cấp độ 4 nó sẽ được giảm đi, giảm từ 120% xuống còn có 100%. 100% là giống như chúng ta vẫn đang chơi bình thường như bây giờ thôi, tức là không được có hệ số 20% nữa thôi. Đấy. Và một khi các chủ liên minh không lựa chọn bất cứ sự hỗ trợ nào từ lực lượng viễn chinh thì họ sẽ được lựa chọn cho cái gọi là tác chiến độc lập. Đây, tác chiến độc lập chính là cái này nhá. Đấy. Tức là kể cả liên minh yếu nhất mà chúng ta không chọn những cái phần bên dưới này thì các bạn sẽ auto được chọn là tác chiến độc lập. Rồi, ok. Rồi, và những cái người chơi mà để đủ điều kiện tham gia vào lực lượng viễn chinh, lực lượng đi đánh thuê này sẽ phải thỏa mãn những điều kiện như sau, là các chỉ huy đó sẽ không được tham gia vào chiến trường cấp độ huyền thoại 1 và huyền thoại 2. Điều đó có nghĩa là liên minh của các bạn đang tham gia vào huyền thoại 1 và tham gia vào huyền thoại 2 thì cái thành viên đấy sẽ không được hỗ trợ cho liên minh khác được. Cái này là để đảm bảo cái sự cân bằng và không có sự tác chiến chồng chéo giữa các liên minh trong cùng một chiến trường nữa. Mà như thế thì có thể những người chơi đang tham gia ở cấp độ vàng, cấp độ bạc là chúng ta có thể chiến đấu ở trên cấp độ Epic 1, huyền thoại 1 mà không cần phải rời bỏ liên minh, không cần phải rời bỏ máy chủ, mà chúng ta vẫn có thể tham chiến vào cái sự hoành tráng của chiến trường cấp độ 1 này. Ok. Và cái chủ liên minh cái thành viên đó, thành viên ở trong lực lượng viễn chinh ấy, như là các bạn muốn tham gia ấy thì sẽ phải được tạo ra ít nhất là phải 90 ngày để tránh trường hợp là có thánh gióng xuất hiện. Thì là mới có 30 ngày thôi nhưng mà vẫn đủ điều kiện thì để mời vào thì như thế nó sẽ gây ra sự mất cân bằng và nó sẽ không tốt cho cái quá trình trải nghiệm ở trong trò chơi game. Và lực chiến tối thiểu của cái người chơi đó sẽ phải đạt cấp độ là 400 triệu trở lên thì chúng ta mới được đăng ký làm thành viên của lực lượng viễn chinh. Và cái thành viên này sẽ cũng phải tham gia vào cùng rank, cùng round nhé, cùng round chiến trường. Hiện tại chúng ta đang có 2 cái round cổ điển và round cạnh tranh. Đấy thì miễn là chúng ta thuê người cùng round mình chứ không thể thuê một người ở round khác để sang chiến trường ở round này đánh được. Đấy, điều đó là không thể các bạn nhé. Đấy. Rồi, và trong suốt cái quá trình, trong suốt cái pha giao tranh, pha giao chiến ở trong bản đồ cấp độ 4, tức là tính từ ngày 1 đến ngày 26 ở trên bản đồ cấp độ 4, thì những cái người chơi thuộc lực lượng viễn chinh họ có thể tham gia một cách thủ công vào chiến trường cấp độ 1 này và chiến đấu cho những cái liên minh mà mình được mời, mình được thuê đấy.
Đấy, còn nếu không thì bạn hoàn toàn có thể lại ở lại liên minh cũ để chúng ta có thể tham chiến như bình thường. Cái chuyện là các bạn vừa tham chiến ở rank vàng, sau đó chán quá không có một cái không có một cái cuộc chiến nào chẳng hạn, bởi vì liên minh của các bạn đã nhốt đối thủ ở trong vùng an toàn, hoặc là chính liên minh của các bạn đang nằm ở trong vùng an toàn, thì bạn hoàn toàn có thể đăng ký tham gia vào cái lực lượng viễn chinh, và lúc đó lại bạn lại lên chiến trường cấp độ 1 để các bạn có thể chơi được. Tuy nhiên là những cái người chơi như thế này ấy, thì chúng ta sẽ không nhận được những cái điểm cho cho các cái bảng xếp hạng của ở cấp độ Epic. Tức là bạn đang chơi ở cấp độ vàng nhưng mà bạn không thể nào nhận được các điểm chiến đấu và xếp hạng ở trên cấp độ Epic được. Điều đấy là hoàn toàn vô lý, đúng không? Và những cái điểm mà bạn kiếm được ở trong cái thời gian mà bạn đang tham gia vào Epic giúp đỡ liên minh khác ấy, thì bạn cũng không được tính điểm cho cấp độ vàng được. Đấy. Và hệ số cấp độ vàng các bạn đang nhận được bao nhiêu thì các bạn vẫn nhận được bấy nhiêu, chứ chúng ta không được cộng dôi ra. Điều này thì các bạn chỉ có thể là được tham gia và hỗ trợ cho cái liên minh mà mình mời, như kiểu là anh hùng hoặc là hiệp sĩ của thời Trung Cổ ấy, chuyên đi hành trượng hiệp nghĩa. Đúng không? Cũng hay đấy, mình thấy hay. Và sau khi kết thúc cái giai đoạn chiến đấu thì các cái thành viên mà tham gia lực lượng biên chinh cũng sẽ tự động được đá ra khỏi bản đồ cấp độ 4. Cái này thì cũng giống chúng ta thôi, cũng không có gì khác biệt cả. Ok. Rồi, tuy nhiên là không được cộng thêm những cái thứ này cho cái liên minh mà mời đến, thì chúng ta vẫn có được phần quà của các bảng xếp hạng. Tức là mình đi đánh thuê thì mình sẽ được các phần thưởng chứ, chẳng nhẽ lại đánh không. Phần thưởng nó sẽ có các bảng xếp hạng ở đây. Đấy. Và dựa trên những cái thứ mà mình làm ở trên cấp độ 4, chiến đấu bao gồm là tiêu diệt kẻ địch, tấn công độ bền căn cứ vân vân đấy, vẫn làm như bình thường, và chúng ta sẽ được tính điểm xếp hạng riêng của những cái người chơi tham gia vào lực lượng biên chinh. Và mỗi một người chơi thì chúng ta sẽ phải nhận được ít nhất là 7 triệu điểm để có thể được xếp hạng. Đó. Và thứ hạng 1 chúng ta sẽ nhận được một cái huân chương. Huân chương này là để minh chứng cho cái khả năng giúp đỡ của mình đối với cái liên minh mà mình đang giúp đỡ. Đồng thời các bạn cũng sẽ nhận được các phần thưởng bao gồm xu vàng, đấy, các cái cấu kiện tinh chế của không quân và tượng vàng. Đấy. Đây là bảng xếp hạng 1, thứ 1 này, thứ 2, 3, 4 đến thứ 6. Từ người thứ 1 đến người thứ 6, đến người thứ 10 là đều nhận được cái huy chương này. Và đến người thứ 50 thì chúng ta sẽ chỉ còn một xu vàng thôi. Những cái này là những phần thưởng bổ sung nhé. Còn cái việc mà các bạn vẫn đang tham gia vào chiến trường cấp độ vàng, các bạn vẫn hoàn toàn có thể làm nhiệm vụ ở cái rank vàng của mình, ở trong cái liên minh chính của mình. Khi các bạn đã đủ những cái điều kiện ở trong liên minh chính, các bạn muốn trải nghiệm thêm cấp độ Epic, các bạn hoàn toàn có thể tham gia ở đây. Còn mình chưa nhìn thấy có một danh sách những người chơi mà muốn đăng ký tham gia vào cái sự hỗ trợ, tức là vào lực lượng viễn chinh này để cho các chủ liên minh có thể mời. Thì cái giao diện đấy nó như thế nào thì cái này thì mình phải là những người chủ liên minh R5 hoặc là R6 thì mới có thể cho các bạn xem được. Nhưng hiện tại thì mình không có cái thông tin này nhá. Và liên minh của mình thì hiện tại cũng đang mạnh nhất ở trong cái server này rồi, cho nên là cũng không có khả năng là cũng không mời thêm ai được. Tác chiến độc lập để lấy cái chỉ số điểm nhân thêm cho nó tốt hơn, dành cho những người chơi có khả năng chiến đấu tốt hơn. Ok. Rồi, và mình cũng muốn giới thiệu thêm với các bạn một cái hiệu ứng thời tiết được áp dụng ở trên bản đồ Vancouver. Đây là giới thiệu thêm để các bạn nắm được là ở trên bản đồ Vancouver này, hoặc là các cái bản đồ mà có áp dụng hiệu ứng thời tiết ấy, nó sẽ áp dụng thêm một cái hiệu ứng nhiệt, sóng nhiệt. Thêm nữa là tăng tốc độ cháy của công trình và hỏa lực của đơn vị quân đội hoặc là căn cứ thêm 10%. Điều này nó sẽ thúc đẩy cho các cuộc chiến diễn ra nhanh hơn. Đó, và các cái phần đốt cháy các ngôi làng nó sẽ đỡ nhàm chán hơn so với việc là chúng ta phải ngồi quá dài. Đồng nghĩa bên cạnh đó thì chúng ta vẫn có những cái hiệu ứng khác, ví dụ trời bão là tốc độ đốt cháy nó cũng sẽ chậm lại 90% cơ. Ok, nhưng không sao cả, kệ nó thôi. Có thêm những hiệu ứng này thì nó sẽ làm cho trò chơi game nó thêm đa dạng hơn một chút. Còn nếu như mà thực tế chúng ta có thể đẩy nhanh cái biên độ dao động của cái sự tác động liên quan đến các cái con số này nó to hơn nữa thì quả thực là sẽ rất là tuyệt vời nha. Ví dụ cháy cũng nhanh, nhưng hôm nào bật cháy chậm kết hợp với lại mưa bão thì cháy nó cũng chậm hơn. Nhưng mà hôm nào mà trời nắng to như thế này gọi là heat wave ấy thì nó phải cháy nhanh hơn nữa, đúng không? Đấy, tốc độ cháy đến 90% chẳng hạn. Đốt một cái ngôi làng nó chỉ cỡ khoảng độ 10 phút đến 20 phút thôi. Cuộc chơi nó sẽ là gì gay cấn hơn rất là nhiều, và nó cũng sẽ nhanh vào vùng an toàn hơn rất nhiều. Ok, rồi đấy là một vài thông tin cơ bản dành cho các bạn nắm được ở trong bản cập nhật mới 13.4 dành cho những liên minh mà chúng ta tham gia vào các chiến trường cấp độ 4 sau khi bản cập nhật 13.4 đã cập nhật
thì chúng ta có cơ hội trải nghiệm được cái tính năng lực lượng viễn trình. Và với những tính năng như thế thì các bạn có suy nghĩ như thế nào về trò chơi game Warpath nói chung và chiến trường cấp độ 1 huyền thoại 1 nói riêng thì hãy để lại ở phần bình luận nhé. Còn bây giờ đừng quên cho mình một like, share, subscribe và cùng nhau chào tạm biệt. Chúc các bạn một ngày may mắn. Goodbye.